Ủa? Quý vị và các bạn thân mến, mình đang có mặt ở đường Trần Nhân Tông, phường 2, quận 10. Bên kia là cái chợ gì đó giống như một cái chợ tự phát. Trong lúc chờ đợi cậu bé Gọt Thơm Như Máy đang nổi tiếng trên cộng đồng mạng trong mấy ngày gần đây thì mình phát hiện ra có một cái cô đang đứng bán cái gì đó. Mình không biết là cô ấy đang bán cái gì, thì chắc có lẽ là để mình đi lại để mình xem cô ấy bán cái gì nha. Ok. Cô ơi, cô bán gì vậy cô? Bán bún thịt xào không? Bún thịt xào hả cô? Dạ. Ủa sao cô bán buổi sáng hả? Bán cái món này bán buổi sáng à? Bán buổi sáng. Dạ. Rồi, cô ra từ mấy giờ? Ủa? Đó, 4 rưỡi. 4 giờ rưỡi sáng cô ra rồi. Bây giờ 5 giờ rưỡi rồi. Rồi thơm quá à. Thôi cô cho con một tô đi. Có nào ăn không? Ăn thì gọi luôn. Rồi. Ngồi ghế đi coi. Dạ. Dạ được rồi, cô ghế con. Rồi cô bán thấy thương quá, có cái xe không mà bà con thấy không? Ví dụ các bạn thấy có cái xe nhỏ vậy thôi bán. Cô bán buổi sáng hả cô? Buổi sáng không mà con. Dạ. Hôm nay cô nhiêu tuổi rồi? 69. Cô 69 tuổi. Cô bán chắc đây cũng mấy rồi, cô bán này mấy chục năm rồi chắc. Bán là mấy năm à? Mấy năm. Dạ. Hồi trước cô làm cái gì hồi xưa? Trước đi làm công nhân. Dạ. Xong rồi trường học á. Công nhân vệ sinh ở trường học. Rồi xong rồi cô nghỉ hưu, xong cô về cô đi bán này. Con nghỉ lâu lắm rồi. Dạ. Bây giờ đi bán. Dạ. Trước đây cô không có đi bán hả? Hay trước đây cô làm? Không, cô đi làm. Rồi bắt đầu cách đây mấy năm rồi cô bắt đầu cô đi bán. Bún thịt xào, này thịt heo hả cô? Heo con. Dạ. Thịt heo có chả giò kìa, nghe ăn gì kìa? Bún thịt xào đầy đủ là sao? Là có luôn chả giò luôn hả cô? Bún thịt xào đầy đủ bao nhiêu tiền mà? 25 phần. 25 phần. Còn không có. Để thôi cho nhỏ này nó cái đầy đủ đi, còn con bún thịt xào không thôi. Cũng 25 luôn. Cho con nhiều. Ăn chả giò phải không? Dạ không, có ăn chả giò chứ. Bán bụi lên. Rồi lên cho mấy đứa chiếu phim. Gửi lên cho mấy đứa chiếu phim. Đó, vậy các bạn thấy không? Rồi. Đó. Thấy vậy thôi nha, đơn giản nhưng mà hấp dẫn nha, chứ không phải là bình thường đâu nha. Nhưng mà đúng là cái món này thường người ta bán buổi trưa, cô bán buổi sáng hơi hơi ấy ha. Dạ. Nó kêu cô bán buổi trưa nữa mà cô không có bán nổi. Dạ. Dạ rồi. Dạ. Không, ý là con nói là cô bán cái món này buổi trưa đó sẽ đắt hơn á. Đó, tô có 25.000 à, cái gì các bạn ơi, đó xào tại chỗ luôn, bún thịt xào là phải xào tại chỗ ăn mới ngon nè. Cô không có con cái gì hả cô? Có chứ không. 4-5 đứa lớn hết trơn rồi. Dạ. 4-5 đứa lớn hết trơn rồi mà. Tại đứa nghèo mình phải làm. Dạ. Cái tụi nó đỡ thì cô đâu có khổ. Dạ. Có cháu hết rồi hả con? Chắc cô cháu ngoài cháu nội đều có hết cháu rồi. cố. Có cháu cố luôn rồi. Dạ thưa cô tên gì cô? Dạ thưa cô tên gì? Để con giới thiệu khán giả tới ủng hộ cô. Cô thứ Năm. Dạ. Cô Năm. Cô Năm bún thịt xào đường Trần Nhân Tông. Nhà cô gần đây không hay là cô? Gần trong đây nè con. Sáng là cô đẩy xe ra, 4 rưỡi bán tới mấy giờ cô? Bán tới 9 giờ. Có khi bữa nào trễ lắm 9 giờ mấy. Dạ.
cô cho con bớt bún lại cho con nha. Bớt lại hả con? Dạ con ít bún lắm. Đó, cô cho lấy bún con, cô bỏ qua cho con bé kia luôn. Bé kia nó ăn dữ lắm. Dạ. Nhà của con như là đủ không? Dạ đủ rồi. Dạ. Ủa sao không đủ để thêm? Cô 59 tuổi là coi như 70 rồi. 70. Con cái thì khổ quá nên cô quyết định là đi bán luôn, tự lo cho mình. Con ơi, có khi nó đau chân, đau cẳng, tùm lum hết trơn. Dạ. Con cô giờ bà lớn nhất bao nhiêu tuổi cô? 50 tuổi rồi. Rồi bằng tuổi. Vậy là bằng tuổi con rồi. Con 50 hả? Dạ 50. Con chó phải không? Dạ con gà lớn hơn con chó là sinh năm 70. Dạ. 70 đúng Con rồi. nhỏ nhất, bạn nhỏ nhất bao nhiêu tuổi? Chắc cũng 30. 30 mấy rồi. Chú chắc cũng đâu còn sức lao động hả cô? Chết lâu rồi con ơi. Chết mấy chục năm rồi. Ồ vậy là mình một tay cô nuôi mấy Nào giờ. Một tay con nuôi á, hồi đi làm cũng vậy à. Là chú mất mấy chục năm rồi. Đứa con. Là chú mất năm đó là cô bao nhiêu tuổi? Mới có 40 à. Ồ, là gần 20 năm rồi. 20 mấy năm, 20 mấy năm. Đúng rồi, 20 mấy năm chứ, nhầm 69 là 29 năm, 30 năm. Rồi coi như 30 năm là cô về cô lo cho mấy anh chị tới giờ luôn. Đó, cái gì các bạn thấy cuộc sống đúng là nhiều lúc có mình có đi ra thì mình mới thấy có nhiều cái trường hợp, có nhiều cái hoàn cảnh mà thật sự nghe là thấy cảm động liền, thấy xúc động liền. Giống như hoàn cảnh cô Năm, một cái xe bán bún thịt nướng, bán bún thịt xào ở ngay đường Trần Nhân Tôn. Đường này là đứng trước số 26 Trần Nhân Tôn, rất gần với lại cái cậu bé mà Gọt Thơm. Nhưng mà mọi người thì sẽ thấy cậu bé đó nhiều hơn, tại vì cậu bé giờ đang rất nổi tiếng rồi. Còn cái xe của cô thì lủi thủi một mình nhỏ nhỏ tí xí ở đây, ít ai để ý vô rồi. Dạ, nhưng mà đằng sau đó là một cái câu chuyện rất là buồn. Chồng cô mất cách đây 30 năm mà cô một tay một mình là ráng nuôi các anh em. Dạ con đầy đủ rồi. Đặc biệt cô lo cho 5 người con tới bây giờ luôn, tới bây giờ 60-70 tuổi vẫn tiếp tục lao động. Chỉ là vì con mình nó cũng khổ quá, nó cũng nghèo quá thôi, mình phải ráng mình tự lo thân rồi giúp được cái gì, thêm được đồng nào thì hỗ trợ cho con cái. Rồi Nga ăn Nga ơi. Rồi dạ con nước mắm đi con. Mắm con trang hết từ từ thôi nha. Dạ. Nè tô em nè. Đây tô em tô bự. Đó, thấy bà con thấy mình thương nó không? Đó, tính tráng của tôi thương vậy đó, tôi cho ăn tô bự, ngồi đấy đi. Để vô lấy ghế thêm. Dạ được rồi cô, thôi đủ rồi cô. Cô có ớt không cô? Ê, trên xe mình có nước mắm không? Gửi biếu cô đi. Có nước mắm không? Gửi biếu cô. Có không? Có đường cặp không? Gửi biếu cô đi. Nước mắm nước chấm 2 độ đó. Nước mắm gì con? Dạ nước mắm của con sản xuất. Dạ. Dạ, biếu cô để cô bán cho khách. Con ăn thử nước mắm rồi con. Dạ có chứ. Đây nước mắm này mốt trong đây luôn nè, thấy không? Chế luôn nha. Dạ. Cảm ơn em. Thêm chút nữa. review luôn. Một cái chợ này dễ thương quá, chợ nhỏ xí ngay đường Trần Nhân Tôn, không biết chợ này chợ gì nè. Có cư dân nào ở đây thì giới thiệu giùm mình nha. Cứ thấy nước mắm ớt là tôi khoái à. Rồi, ớt vô. Còn nước mắm cho thằng bé không? Dạ có. Ok. Đó. Rồi thôi coi như là bữa nay mà review ăn sáng của mình là chắc là cũng là một trong những cái review hiếm hoi. Review vào lúc 5 giờ rưỡi sáng.
vẫn ngon như thường. Ok. Dạ, em mời anh. Bánh trưng không ăn. Đó chứ có rất nhiều người là cái thói quen á là không ăn sáng sớm. 8-9 giờ trở đi mới ăn được. Mà ăn như vậy thì nó lố bữa. Thật sự là mình nói với quý vị các bạn, tất cả mọi cái là đều là thói quen hết. Mình ngủ dậy là phải ăn sáng. Cho dù là 5:30, 6 giờ, 7 giờ gì, dậy giờ nào là phải ăn sáng. Và có lẽ là cũng vì nhờ cái sự ăn sáng điều độ đó mà mình không bị đau bao tử đó quý vị các bạn. Tự hào lắm, ăn ớt cỡ này đó. Trời ơi, con Hương cô vô lấy thêm ghế kìa. Rồi. Ghế mượn hả cô? Ghế trong nhà hả con? Dạ. Trong chợ luôn. Rồi trong chợ đi. Nước mắm rất là ngon. Bún thịt xào hay bún thịt nướng thì nói chung là cái nước mắm là vô cùng quan trọng. Và mình thấy nước mắm cô Năm làm là ngon lắm nha, chứ không có bình thường đâu đó. Khu vực đường Trần Nhân Tông này mình chưa đi bao giờ. Hôm nào sẽ quay trở lại. Bữa nay ăn sáng rồi, bữa sau phải quay trở lại đây ăn bún mọc. Nhớ đầu đường có một tiệm bún mọc vô cùng đông. Ở đầu đường có cái tiệm bún mọc đông lắm hả không cô? Tiệm bún mọc hả? Dạ. Nó giáp với Ngô Gia Tự á. Dạ. Con Năm bắt bán không có đi ra ngoài. Dạ. Bán không đi ra ngoài luôn. Đám series này vui nè nha. Sài Gòn sau 0 giờ. Từ 0 giờ tới 1 giờ. Từ 1 giờ tới 2 giờ. 2 giờ tới 3 giờ, 4 giờ, 3 giờ, 4 giờ, 4 giờ, 5 giờ. 4 giờ tới 5 giờ làm cái đoạn đó trời còn tối. Làm thử không? Kia các bạn nghĩ sao? Là mình sẽ có một lúc 0 giờ tới 1 giờ mình lang thang ở đâu đó mình coi cái cuộc sống Sài Gòn lúc 0 giờ tới 1 giờ họ làm cái gì. Rồi từ 1 giờ tới 2 giờ làm gì. Hồi nãy em đi á, anh thấy lúc 5 giờ có người thì đang tập thể dục, mà có người thì đang đang đi nhặt rác, có người thì ngồi thế chứ. Cuộc sống nó hay vô cùng luôn. Làm thử đi. Ví dụ từng địa phương, từng quận, phường gì đó mình thấy cái chỗ nào hay mình đi mình quay thử. Sáng em ra đây là thấy từ 5 giờ sáng là ở đây đã tấp nập lắm, có đèn người họ chuẩn bị dọn hàng. Không. Sài Gòn sau 0 giờ. Hay là Sài Gòn 0 giờ về sáng. Mà cái này chắc tôi thức không nổi không? Chắc lâu lâu đi làm đi thật. Lâu lâu thức đêm nữa. Dạ xin thưa với quý vị và các bạn là Coleman là rất khuya rất dở. Về tới nhà là 10 giờ là thăng đường liền. Nhưng mà 4 giờ rưỡi, 5 giờ là dậy rồi đó. Đó, mình quen vậy rồi. Nhưng mà nếu để thực hiện cái series là mình sẽ phải thức. Mới quay được đoạn 1 giờ, mới quay được đoạn 2 giờ, mới quay được đoạn 3 giờ sáng. Mà có nhiều món ngon lắm á. Sang quay phim nghe hơi quải rồi đó. Nghe 2-3 giờ sáng rồi ở nhà. Rồi con khóc, rồi vợ khóc, rồi tùm lum la chết rồi. Bạn sang quay phim đang cầm máy với mình là bạn rất là mới có con nhỏ. Nên là khổ lắm. Thịt nhiều quá cô. Thịt nhiều quá có 25.000 à. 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 25.000 à.
Thịt heo cắt giống như ở nhà mình làm á. Cái thịt heo có hai cách cắt, một cách là người ta cắt mỏng, ăn thì nó có cái kiểu khác, nhưng mà cắt cái này thì ăn nó ngập vô, thấy cái vị thịt heo nó dày hơn, đã hơn. Bên kia đang bình luận nhiều video lắm rồi. Trước giờ có ai tới quay cho cô, quay cô chưa cô? Có một lần rồi. Rồi, hy vọng sau cái video này nhiều người đến ủng hộ cô nha. Rồi gần 6 giờ, bình thường bán ra đã sớm lắm mà. Tới đợi hả? Người ta tới mua hay là người ta quay? Em nghĩ là Là YouTuber. Chắc các bạn YouTuber quá, mình nghi lắm. Là các bạn YouTuber giờ thì đúng không? Xuyên dễ là xuyên luôn á. Mà đúng á, cái nghề làm video này là phải vậy á, phải xuyên thì mới săn được những cái hình ảnh hoặc là những cái nhân vật hoặc là những cái sự kiện mà nóng hổi. Chính ra mấy bạn YouTuber giờ nói thật là bén làm việc còn ghê hơn cả tin tức nữa đó, những người làm tin tức chuyên nghiệp á. Thật sự là rất là ngưỡng mộ. Rồi, đây đủ rồi. Hôm nay thịt nhiều quá. Nước mắm ngon quá cô ơi. Cô lấy nước mắm ở đâu mà ngon vậy cô? Mua trong chợ. Chợ hả? Nước mắm can hả cô? Mắm lít hả? Chai á. Dạ, mắm chai. Mắm chai á. Một ngày cô bán vậy là buổi sáng cô bán mấy tiếng hồi khoảng được bao nhiêu cô? Thì cái bữa chú rồi. Dạ. Ngày kiếm được 100.000 không cô? Không tới. Được chứ. Dạ. Ngày khoảng 100.000. Buổi sáng cô bán được khoảng 100 phần không cô? Dạ không tới. Không tới hả cô? Cá không tới 100 phần tính. Vậy đâu đó chắc không có ngày được, đâu đó không cũng cỡ đó à, không hơn 100.000 đâu. Tại báo tới 9 giờ 9 mấy dẹp rồi. Dạ, 20 bây giờ tính 20.000 một dĩa đúng không? Dạ. Rồi thông thường là cô bán 20.000 dĩa hay là 25.000 dĩa. Thông thường cô bán 25.000 dĩa mà một sáng cô gắng cho là 60 dĩa, 70 dĩa. 70 tô chứ. Là như ta. Chắc không lời hơn ra 1,4 triệu. 1,4 triệu thì cho lời vô 20 được 20% không? 10%, 140.000. Cũng được á, hơn 100.000. Cái cũng được, cũng đỡ hả không? Rồi cô ơi, đây con gửi biếu cô 2 chai nước mắm nè. Dạ. Rồi cho con gửi tiền cô luôn. Chai nước mắm Của con á. Cho, Dạ, của con cô có thể ăn hoặc cô có thể bán. Dạ, tùy được. Dạ. Đây cái chai này bán là ok nè, rất ngon. Dạ. Còn cái chai này là cái chai này 10 độ này 2 độ. Đây là nước chấm. Dạ. Dạ. Con gửi tiền đi coi. Dạ. Rồi đây, con gửi. Bao nhỏ nhỏ kia luôn. Dạ được rồi, coi khỏi thối coi. Dạ thối lại 250. Dạ thôi, khỏi coi. Cô giữ luôn đi. Trời ơi. Con biếu cô luôn. Dạ. Này, là con biếu cô nữa nè. Dạ cảm ơn. Dạ. Đó. Giúp đỡ cô, 970 rồi còn vất vả quá. Dạ cảm
ơn. Dạ, muốn gì đâu con. Vui. Rồi, đó. Nó ăn 1,5 tô. Nãy là anh sớt nửa bún của anh cho em đó. Đừng hỏi vì sao mà Nga xoài chua lại mập. Ăn quá mà. Rồi, mình đã đường Trần Nhân Tôn, số 26 Trần Nhân Tôn. Cô Năm hay ngồi trước đây nha. Quý vị các bạn có đi đâu cái tuyến đường này đối diện với chợ. Cái chợ này tên gì cô? Dạ, chợ Trần Tôn. Chợ Trần Tôn luôn. Chợ này chợ Tự Phát hồi xưa giờ luôn. Dạ, đúng. À. Rồi, rất là dễ thấy cô, bán từ 4 giờ rưỡi sáng, bán tới khoảng 9 giờ là cô 9 giờ 9 rưỡi là cô dọn vô rồi, rất là thương. Tới giờ đó Dạ. Không bán nữa không nổi đâu. Dạ. Rồi đi chú. Dạ. Ngồi chơi con một chút. 5 rưỡi sáng, 5 giờ sáng, 6 giờ sáng. Dạ. Bé bán thơm gần đây phải không cô? Dạ, đây rồi. Ồ. Sáng nay giờ này chưa lại nữa. Tự nhiên giờ thằng bé nổi tiếng quá trời luôn. Vậy hả? Dạ. Dễ thương hả? Dạ. Dạ. Nói chuyện dễ thương lắm. Dạ. Bé nó ở đâu cô? Nó ở khu này hay là ở Không, nó chỗ khác tới? Vinh đó, nó lên. À, nó Trà Vinh nó lên nó Dạ, bán lên đậu. đây mướn nhà, cha mẹ nó mướn nhà đó. À, nó bán đậu vậy thôi hả? Dạ, cha mẹ nó cũng lên đây làm nè. Ồ. Rồi tự nhiên cái ra nó bán lề đường vậy tự. Dạ. Ồ. Bê lớn mà đi bán xay giấy thơm đẹp. Dạ. Cái sai nó làm cái thơm đẹp lắm mà bà. Dạ. Chú chưa thấy hả? Dạ chưa. Chắc nay nó nghỉ bán á, chứ giờ này không thấy đó. Chắc nay nó nghỉ à. Thằng bán Chắc thơm á. nó biết tôi đến nó nghỉ. Luôn. Bữa nay nó có nghỉ rồi, ngày mai nó bán à. Khán giả của con kêu con ra quay thằng bé. Vậy hả? Dạ. À. Thì đó hôm nay là con ra quay thằng bé mà con ra mà con nó nghỉ luôn là con đau lòng lắm luôn. Dạ, không thấy rồi quay cô phải không? Dạ không, thì trong khi chờ đợi À. điện con thấy cô đứng bán có cái xe nhỏ xí dễ thương, thấy thương gì đâu. Ừ. Vậy đó, kiếm sống hàng ngày đó con ơi. Dạ. Đấy, 70 tuổi nhưng vẫn không đi xin, không có sống nhờ lòng trắc ẩn mà bán hàng vậy đó. Dạ. Xịn chưa bà con? Vậy chứ có nhiều một số bạn là thanh niên trai tráng mà còn vẫn mà không lao động mà đi xin đó nha, chứ mà không có đâu nha. Đúng vậy á. Lười không làm ăn rồi. Rất là đúng Rồi. Bây giờ tạm biệt quý vị các bạn nha. Dạ. Nhớ ghé ủng hộ cô Năm. Dạ, cảm ơn Cô Năm chú. bún thịt xào nha. Dạ. Rồi, xưa cũng đã có người quay rồi nhưng mà chắc các bạn đã quay lên khán giả chưa biết nhiều. Hôm nay hy vọng rằng khán giả Colorman ghé ủng hộ cô. Dạ. Đó. Nước Quay, mắm nước ngon. mà... Đó, làm đơn giản lắm. Dạ. Dễ thương. Cái kiểu quay bà không hay á. Dạ. Đó hồi Quay ta không nói bà có lên mạng á, nói là ủa vậy hả? Như vậy chứ không phải quay viết như mấy chú không? Dạ. Dạ. Ý là cô khen là tụi con quay hay đúng không? Dạ. Cô ở đây với ai? Cô ở nhà đây với ai? Ở với 2 đứa con. Còn 3 người kia ở chỗ khác. Dạ. Người ở nơi. Ừ. Dạ rồi, thôi chào tạm biệt các vị bạn nha. Ghé ủng hộ cô nha. Một lần nữa xin chào tạm biệt. Sài Gòn sáng sớm.